Hello mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình là So đây. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về một cái hãng cọ mà mình đang cầm ở trên tay đây. Và đây là dòng cọ vẽ màu nước đến từ nhà Golden Marble. Dòng cọ này nó có cái điểm đặc biệt gì thì các bạn hãy cùng mình khám phá trong video hôm nay nha. Nói về cái phơm cọ này thì các bạn có thể thấy là cái phơm cọ này rất là cơ bản, là một cái phơm cọ đầu tròn đúng không? Và đây là một trong những cái phơm cọ mà mình nghĩ là bất cứ những cái bạn nào khi mà vừa mới bước vào giá vẽ thì cũng đã từng trải nghiệm qua cái phơm cọ đầu tròn này rồi. Phơm cọ này thì có thể sử dụng cho nhiều cái chất liệu khác nhau. Ví dụ như ở đây thì mình đang sử dụng cho màu nước. Những cái đặc điểm ở cái phơm cọ này thì có thể kể, ví dụ như là cái thân cọ thường thon, dài. Với cái phơm cọ này thì thường nó sẽ có nhiều size, từ nhỏ đến lớn, từ cọ tỉa cho đến cọ đi mảng á. Đầu cọ thì sẽ tùy theo cái kích thước của cọ mà nó sẽ có dài hay là ngắn. Ở dòng cọ này thì cái độ dài của lông cọ sẽ từ 4 ly cho tới 25 ly nha các bạn. Có nghĩa là từ 0,4 cm cho đến 2,5 cm nha. Và cái bộ ba cây cọ mà các bạn đang thấy trên tay mình đây thì nó sẽ có cái size lớn từ 5, 6 đến 7. Bây giờ thì hãy cùng mình làm một cái bài test với cọ Golden Marble nha. Đầu tiên thì mình sẽ dùng đầu cọ thẳng để mà kẻ một cái đường nhỏ bằng cái đầu cọ để xem là cái độ đi mảnh của nhánh như thế nào. Tiếp theo là mình sẽ có một cái bài test về cái độ chuyển đầu cọ từ nhỏ đến lớn, từ đậm đến nhạt. Có thể thấy là cái đầu cọ của mình nó vào phơm khá là tốt, và cũng nhờ khi mà mình đi nét đậm nét nhạt thì nó cũng khá là dứt khoát, nó không có bị tẻ ngòi ra ha, cũng khá là ok. Tuy nhiên thì mình thấy ở đây là có rụng lông một ít nè. Thì với cọ vẽ màu nước thì mình nghĩ là cũng không có cây nào hoàn hảo đến mức là nó sẽ không có rụng lông đâu các bạn. Cho nên là cái việc rụng lông thì nó chỉ có thể kiểm soát trong cái khoảng là ít đến nhiều thôi. Và sau đó thì mình sẽ có một bài test về cái độ cong của đầu cọ nha. Khi mà mình vẽ những cái đường nét uốn lượn, xem là cái độ linh hoạt của cọ như thế nào. Cuối cùng thì mình có một cái bài test về cái khả năng đi màu mảng lớn của cọ để xem là nó có đều màu hay không, và cái mảng cọ của nó ngậm nước được đến đâu. Trong cái quá trình mà mình test thì có thể thấy là cái lông cọ này của mình nó rất là mềm, mượt, và cũng như cái độ ngậm nước của cọ thì cũng rất là ổn. Nó cao hơn những cái dòng cọ có lông nhân tạo, và các bạn biết lý do tại sao không? Đó là bởi vì lông của cọ thì được làm từ lông trồn Scolinski, và đây là một cái loại lông sẽ cho mình cái độ ngậm nước nó cao hơn so với loại lông nhân tạo nha các bạn. Với cọ lông này thì các bạn sẽ có một cái trải nghiệm đầu cọ nó mềm hơn và nó sẽ có độ ngậm nước cao hơn so với lại cọ lông nhân tạo. Nó sẽ giúp cho mình đi những cái đường nét uốn lượn, và cũng như là có cái độ ngậm nước cao hơn, giúp cho mình đi những cái mảng lớn nó tốt hơn. Lông của nó cũng thường sẽ mảnh hơn so với lại lông cọ nhân tạo. Vì vậy cho nên nó sẽ giúp cho cái cây cọ của mình nó vào phơm nhanh hơn, và nó sẽ ít bị te ngòi nhiều hơn nha các bạn. Ngoài cái chất liệu làm đầu cọ là lông trồn Scolinski thì cái thân cọ này thì làm bằng gỗ bạch dương. Cái phần kim loại thì sẽ được mạ niken, nó sẽ giúp cho mình chống rỉ sét khi mà sử dụng ha. Và một điều cuối cùng quan trọng nữa là những cây cọ Scolinski này thì sẽ được làm hoàn toàn bằng tay, làm handmade từ những cái bậc thầy làm cọ nha các bạn. Và tất cả những cái lý do trên khiến cho bộ cọ này có một cái giá thành nó khá là đắt đỏ, và giá của một cây cọ này thì sẽ có giá hàng trăm ngàn một cây nha các bạn. Bộ cọ thì sẽ có 12 size, bắt đầu từ size 000 cho đến size số 8. Thì những cái size số 0 thì nó sẽ là những cái cây cọ tỉa nha các bạn. Và bắt đầu từ size số 1 đến size số 8 thì sẽ là những cọ cỡ trung cho đến cỡ lớn dùng để tô mảng. Giá của một cây cọ này thì sẽ dao động từ 288 cho tới 886 cho một cây cọ nha các bạn. Cái giá này thì mình thấy là có thể nói là đắt nhất trong tất cả những cây cọ mà mình đã từng mua hoặc là đã từng trải nghiệm qua rồi các bạn. Ok, thì đó là những thông tin mà nhà sản xuất cung cấp và mình giới thiệu lại cho các bạn. Vậy thì về trải nghiệm cá nhân người dùng của mình như thế nào? Mình cảm thấy là đắt, rất là đắt nha các bạn. Cái phơm cọ này thì thật ra là không có cái gì đó nó quá là mới lạ so với mình. Đây là một cái phơm cọ rất là dễ tìm thấy ở trên thị trường. Nhưng mà với cái chất liệu của nó là cái lông trồn Scolinski và nó được làm handmade bằng tay, cho nên là với việc mà nó được một cái giá cao thì mình cũng không thấy nó là một cái chuyện gì quá là bất ngờ. Bên cạnh đó thì cọ này nó có nhiều size. Thì các bạn cũng biết rồi đó, những cái cây cọ phơm này thì chắc chắn nó phải có nhiều size để mà nó sẽ phân về cọ tỉa và cọ đi mảng, cọ mảng lớn vân vân. Bởi vì cái lông cọ này thì nó không thể nào thay đổi linh hoạt như là lông cọ trung được, cho nên là nó phải phân ra từng size một. Các bạn cũng thấy là mình lựa chọn những cây cọ size từ kích thước cỡ trung cho đến cỡ lớn.
cho nên là cái đầu cọ của mình đi nó sẽ không có được nhỏ và sắc nét lắm. Khi mà mình sử dụng thì với những cái cây cọ mới chắc chắn một điều nó ít rụng lông và nó hạn chế rụng lông. Trong cái quá trình mà mình test và mình sử dụng thì mình sử dụng nhất là cây cọ size số 6. Và khi mà mình vẽ qua vài ba bức tranh rồi và mình test cái bài test mà các bạn thấy ở đầu video thì các bạn có thể thấy là nó có rụng lông, có nghĩa là sau một cái quá trình sử dụng dài thì nó cũng sẽ có tình trạng rụng lông như các bạn, chứ không phải là không có. Tuy nhiên cái việc mà lông cọ này nó mềm là một điều chắc chắn và nó sẽ mềm tương tự như là những cây cọ trung mà sử dụng lông thú vậy đó. Tuy nhiên thì cái phơm cọ này nó sẽ là cái phơm đầu tròn. Và một cái lưu ý nữa, sau khi khô lông cọ này rất là dễ toe ra, có nghĩa là nó khô tơi ra luôn. Tuy nhiên là nếu như mà các bạn ngậm nước lại thì nó sẽ vẫn vào phơm như bình thường nha các bạn. Thì bởi vì cái lông chồn Skolinsky thì theo mình thấy mình cũng có xài một số cái cọ lông chồn rồi nha, thì những cái cây cọ lông chồn nó rất là dễ bị tơi ra sau khi mà nó khô, và nó cũng rất là mềm nữa. Tuy nhiên là khi mà ngậm nước vào thì nó ngậm nước rất là nhanh và cũng như là nó cũng vào phơm khá là ok. Một cái điều nữa mà sau khi mình trải nghiệm mà mình rút kinh nghiệm là với những cái cọ đầu tròn này thì tốt nhất nên chọn một cái cọ size nhỏ, một size trung và một size lớn để mình linh hoạt mình chuyển đổi. Còn nếu như mà các bạn chọn bộ 3 cây cọ mà size cỡ lớn như mình rồi thì sẽ rất là khó trong cái việc mà các bạn tỉa chi tiết nhỏ hoặc là đi nét, lai nét bằng cọ hoặc là tỉa những cái mảng bé tí đi chẳng hạn, thì nó rất là khó. Bởi vì cái đầu cọ này nè, về cơ bản nó không phải là cái đầu cọ nhọn để mà tỉa, cho nên là sẽ khó cho mình ha. Nó chỉ là cái đầu cọ tròn thôi và nó không thể nào mà tỉa sắc nét được như là những cái cây cọ trung mà các bạn thấy là cho dù cái đầu cọ nó lớn cỡ nào thì nó vẫn có thể tỉa sắc nét được. Thì đó là cái hạn chế của mình. Và khi mà các bạn lựa chọn thì các bạn có thể cân nhắc lựa chọn làm sao mà có cả 3 size, có nghĩa là size nhỏ, size trung và size lớn, để mà các bạn vẽ một bức tranh nó hoàn thiện và nó tốt hơn. Và nếu như mà bạn nào đang có hứng thú với cây cọ này thì mình sẽ có một cái mã giảm giá 20% dành cho các bạn khi mà các bạn mua hàng ở website của shop Golden Marble. Và mình sẽ để cái link sản phẩm và cũng như là cái mã giảm giá cho các bạn ở bên dưới để các bạn có thể truy cập vào và mua sản phẩm để được giảm giá nha. Ok, thì video hôm nay là trải nghiệm và cũng như là cái phần review của mình với một cái cây cọ rất là đắt đỏ, đắt tiền nhất trong tất cả những cây cọ mà mình đang có. Và đó chính là cọ Skolinsky đến từ nhà Golden Marble. Video của mình hôm nay thì sẽ đến đây thôi và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong video sau của mình về review các cái sản phẩm họa cũ khác nha. Ok, bye bye mọi người, bye bye.